túi zip đen chứa bộ xương của nạn nhân từ vụ tai nạn máy bay nhỏ thuê bao rơi ở khu vực tỉnh miền Trung được đặt trên giường thép không gỉ trước mặt. Bosea không nói dối khi nói với kẻ thù của mình rằng cô hầu như không có thời gian để thở hay thậm chí là ngủ, cũng như không có thời gian để ngẩng đầu lên khỏi màn hình máy tính và không có thời gian cho bất kỳ công việc phụ nào khác. Mặc dù người cố vấn của cô đã trở về từ Panama, nhưng vẫn phải xử lý các tài liệu hợp tác với trường sau đại học nên không thể trở lại giảng dạy toàn thời gian trong khoảng 2 tuần đến 1 tháng. Vì vậy, tất cả công việc đều rơi vào tay Bua để chịu trách nhiệm và chăm sóc trong thời gian này. Chị Bua, giáo sư bảo em thông báo lại rằng nhà nghiên cứu mới sẽ đến trong tuần này, nhưng chưa thông báo ngày giờ cụ thể, Lê thư ký thông báo với Bua. Được rồi, chị đã nhận được email thông báo sáng nay rồi, Bua nói với người kia mà không ngẩng đầu lên. Sinh viên đang đợi rồi à? Khoảng 10 phút nữa hãy cho các em vào nhé, chị cần chuẩn bị một chút. Bosea trả lời thư ký của viện nghiên cứu, 27 tuổi. Trong vài phút tới, Bua sẽ phải chuyển từ vai trò nhà nghiên cứu sang giảng viên môn nhân học vật lý cho sinh viên năm nhất bậc thạc sĩ của trường đại học, những người được gửi đến để tham gia workshop tại viện. Và cô ấy còn dám gửi tin nhắn đòi công việc. Muốn nhanh thì tự làm đi. Suy nghĩ đó khiến Bua thở dài. Tại sao người bạn, không, thân lại xuất hiện trong suy nghĩ của cô vào lúc này, mặc dù trước đó cô hầu như không nghĩ đến và gần như đã quên người đó. Tuy nhiên, sau vụ tai nạn máy bay, hộp sọ xác ướp bí ẩn và sự biến mất của Phinia, Bua nhận thấy mình thường nghĩ về người đó, thậm chí đôi khi cảm thấy khó chịu. Không hiểu tại sao, đôi khi Bua cảm thấy như cô đang chờ đợi sự trở lại của Phinia, mặc dù không biết chắc chắn liệu người đó có quyết định ở lại nước ngoài hay không. Không lâu sau, On dẫn 8 sinh viên vào phòng thí nghiệm nơi Bua đã ở đó trước, tách ra một góc khác xa nơi đặt thi thể của nạn nhân vụ tai nạn máy bay. Sau khi dành 25 phút để giải thích mục đích và quy trình của buổi thực hành này, Bua, người đảm nhận vai trò giảng viên, quay lại công việc của mình, để sinh viên bắt đầu làm theo những gì đã được hướng dẫn ban đầu với sự giám sát của cô. Cô vẫn phải làm việc với các nạn nhân thêm một thời gian nữa. Hiện tại chỉ có 2 thi thể đã được xác định danh tính và xác nhận. Các nhân viên chịu trách nhiệm đang cố gắng tìm nguyên nhân, có thể mất thêm một thời gian nữa vì họ vẫn đang cố gắng tìm hộp đen. Từ khi trở về từ hiện trường, ngoài Phinia thường xuất hiện trong đầu Bua, còn có hộp sọ xác ướp và cuộn giấy papyrus. Hai tay cô từ từ nâng xương ức, stent, vẫn còn một phần xương sườn của một nạn nhân ra khỏi túi zip đen trước khi đặt cẩn thận lên giường thép không gỉ, sau đó là các phần xương khác được gom lại trong cùng một túi. Bosea từ từ đặt các xương vừa lấy ra vào tủ kính dài khoảng 150cm và cao khoảng 60cm. Khi đặt tất cả xương vào tủ, cô vào phòng làm việc dành cho nhân viên và lấy ra một lọ thủy tinh tròn có đường kính khoảng 30cm. Bua mở nắp và đổ nhẹ nhàng những gì trong lọ vào tủ kính. Những con giò ruồi thường được sử dụng để làm sạch xương trong bảo tàng bò lỗng ngỗng hàng nghìn con được đổ vào tủ. Đây là phương pháp làm sạch mô bám trên xương ít gây hại nhất so với các phương pháp khác. Sau đó, cô để những con giò làm nhiệm vụ của chúng là xử lý mô, có thể mất khoảng 1 tuần. Ăn cho béo nhé, các bé. Không cần vội nhưng nhanh một chút thì tốt, Bua nói sau khoảng 3 giờ sau, khi kết thúc buổi dạy sinh viên. Lúc này, phòng thí nghiệm trống rỗng không có người. Từng mảnh xương được đặt vào tủ kính. Theo sau đó là những con giòi để chúng có thể thực hiện nhiệm vụ loại bỏ các mô chết và làm sạch xương. Phương pháp này tuy mất khá nhiều thời gian nhưng lại an toàn nhất cho bằng chứng. Xương thu được sẽ không có dấu vết hư hại nếu so với việc đun sôi nhanh hơn, điều này bị cấm tuyệt đối, hoặc sử dụng các chất ăn mòn như thuốc tẩy hoặc hydrogen peroxide. Mặc dù chỉ pha loãng vài % nhưng các hóa chất này vẫn có thể làm hỏng các mảnh xương. Hiện tại, hộp sọ xác ướp bí ẩn đã được gửi vào phòng thí nghiệm để xác định tuổi sau khi được đưa vào máy X-quang, nhưng nguồn gốc của nó vẫn còn là một bí ẩn. Nếu hỏi rằng tại sao người ta lại mang xác cổ của người chết đã qua quá trình bảo quản đi đâu, chắc chắn câu trả lời sẽ xuất hiện ít nhất 2 hoặc 3 lý do. Thứ nhất là những người đam mê sưu tầm đồ cổ và đôi khi mang đi bán lại trên thị trường chợ đen như giáo sư Nisha vừa nói với cô. Thứ hai, nếu đoán một cách tinh tế hơn, là mang đi thờ cúng. Một giả thuyết từng được các nhà khảo cổ học đưa ra là việc làm xác ướp không phải để bảo quản xác chờ hồi sinh mà là để làm tượng thần thờ cúng. Thực tế chỉ cần 2 lý do này cũng đủ khiến người ta đau đầu rồi. Dù ở đất nước này có việc chơi bùa ngải hay làm những thứ tương tự, nhưng xác ướp là thứ rất xa lạ với lối sống nơi đây. Vì vậy, khả năng mang đi làm tượng thần thờ cúng hay bùa chú có thể loại bỏ.
Chưa kể chuyến bay này là chuyến bay ra nước ngoài với điểm đến là Paris. Cuộn giấy papyrus đi kèm có thể hiểu được là mang đi bán hoặc đấu giá để kiếm lời. Toàn bộ câu chuyện dường như không liên quan gì đến nhau. Có lẽ phải chờ thông tin từ hộp đen để biết thêm chi tiết. Hiện tại, Bua chỉ có thể bắt đầu xác định danh tính của người chết còn lại, hy vọng có thể tìm thêm manh mối. Bua khá chắc chắn rằng cô sẽ không thích câu trả lời của những câu hỏi này vào cuối cùng. Máy bay rơi, người chết, hộp sọ xác ướp và cuốn sách chết chóc. Đây có phải là chuyện bình thường hay không, cô cũng không chắc. Một số mảnh vẫn còn thiếu, không có gì rõ ràng và cô ấy đã bỏ công việc lại như vậy, không để yên. Nếu không quay lại, Bua tự hứa với mình sẽ theo đuổi đến cùng. Phinia nhận ra mình đang ngồi ở ghế lái của chiếc sedan màu đen yêu thích sau khi biến mất hơn 3 tuần. Cô cũng nhận ra rằng mình đang lái xe thẳng đến tòa nhà Viện Nghiên cứu Nhân học Sinh học. Sau khi về nhà để tắm rửa, thay quần áo và thu dọn đồ đạc, cô không biết tại sao thay vì nghỉ ngơi để giảm bớt mệt mỏi, cô lại lái xe đến nơi đó. Nếu tôi là giáo sư, tôi sẽ tự hào về cô. Câu nói này vang lên trong đầu cô suốt hơn 3 tuần qua. Ngay cả trong suốt hành trình trở về quê hương này, cô ấy nói rằng tự hào về cô. Mặt trời chắc chắn phải mọc ở phía tây rồi. Trong khoảnh khắc câu nói đó chạm vào tai Bua, người mà Phinia luôn coi là đối thủ. Tuy nhiên, chỉ trong một khoảnh khắc khi cô nghe thấy câu nói đó từ miệng của cô ấy, điều duy nhất mà Phinia cảm thấy là cô ấy thua Bua hoàn toàn. Câu nói này cứ lặp đi lặp lại trong đầu khiến Phinia không yên. Hơn nữa, cô ấy gần như không do dự từ chối vị trí học giả mà giáo sư đã tìm cho cô. Nhưng khi nghĩ lại, cô ấy muốn đánh Bua vì khi cô ấy nhắn tin, Bua lại tỏ ra không muốn trả lời và còn nói rằng nếu muốn mắng thì để lại tin nhắn. Cô ấy sẽ đọc khi tỉnh dậy. Bua lo ngủ hơn là lo cho cô. Lo cho công việc. Cô biết về tiếng tăm ngủ nướng của Bua từ thời còn đi học. Nhưng nhớ rằng lúc đó chưa đến mức này. Chỉ cần có thể ngủ trong 5 phút khi đi thực địa cùng nhau đã là giỏi rồi. Nhưng giờ, còn chưa nói chuyện xong đã trốn đi ngủ. Cô chỉ muốn theo dõi công việc. Và đã dũng cảm nhắn tin báo rằng mình sắp về nhưng không nói vì Bua cắt ngang không muốn nói chuyện. Gặp mặt, tôi sẽ đánh gãy lưng thật đấy. Nhưng điều mà nữ tiến sĩ vừa xuống máy bay chưa đầy 3 giờ không hiểu là tại sao cô không thể đợi đến ngày mai để gặp Bua. Phinia suy nghĩ suốt đường đi vì cô cũng không hiểu cảm giác này. Giống như cô không muốn đợi vì dù có ngủ cũng không yên. Cô cứ nghĩ về lần cuối cùng làm việc cùng nhau, nhớ đến khuôn mặt sợ hãi của Bua dù đã gần 1 tháng trôi qua. Nhưng cô vẫn nhớ rõ như 5 năm quen biết nhau. Đây là lần đầu tiên Phinia nhìn Bua một cách trọn vẹn như chưa từng trước đây. Bua vẫn là Bua, Basea mà Phinia nhớ từ ngày đầu học tiến sĩ cho đến hôm nay. 5 năm qua, từ Basea giờ đã có danh xưng tiến sĩ. Khuôn mặt học thức đeo kính gọng vuông theo kiểu mẫu. Nhưng lúc này đôi mắt mệt mỏi vì công việc nghiên cứu và thiếu ngủ. Cô lo ngủ hơn bất cứ điều gì. Mỗi khi có thời gian nghỉ, Phinia thường thấy Bua trốn vào góc và tìm chỗ ngủ như thể thiếu ngủ từ lâu. Dù vẫn nhớ rõ bạn cùng lớp này, nhưng đến lúc này cảm giác của cô đối với Bua dường như đã thay đổi. Thay đổi đến mức dù là người nghiên cứu con người qua nhiều thời đại như tiến sĩ Phinia cũng không thể định nghĩa được cảm giác này. Điều gì đang xảy ra với cô khi cứ lo lắng về Bua? Suốt thời gian ở nước ngoài, cô không yên. Cô cứ nghĩ về lần cuối cùng làm việc cùng nhau. Nhớ đến khuôn mặt sợ hãi của Bua dù đã gần 1 tháng trôi qua. Nhưng cô vẫn nhớ rõ như 5 năm quen biết nhau. Đây là lần đầu tiên Phinia nhìn Bua một cách trọn vẹn như chưa từng trước đây. Bua vẫn là Bua, Basea mà Phinia nhớ từ ngày đầu học tiến sĩ cho đến hôm nay. 5 năm qua, từ Basea giờ đã có danh xưng tiến sĩ. Khuôn mặt học thức đeo kính gọng vuông theo kiểu mẫu. Nhưng lúc này đôi mắt mệt mỏi vì công việc nghiên cứu và thiếu ngủ. Cô lo ngủ hơn bất cứ điều gì. Mỗi khi có thời gian nghỉ, Phinia thường thấy Bua trốn vào góc và tìm chỗ ngủ như thể thiếu ngủ từ lâu.
Dù vẫn nhớ rõ bạn cùng lớp này, nhưng đến lúc này cảm giác của cô đối với Bua dường như đã thay đổi. Thay đổi đến mức dù là người nghiên cứu con người qua nhiều thời đại như tiến sĩ Phinia cũng không thể định nghĩa được cảm giác này. Điều gì đang xảy ra với cô khi cứ lo lắng về Bua? Suốt thời gian ở nước ngoài, cô không yên. Muốn nhắn tin nhưng không dám. Do dự mãi cho đến ngày cuối cùng quyết định hỏi về tiến độ công việc và muốn hẹn đi ăn. Nhưng mọi chuyện lại đảo lộn vì Bua thấy tin nhắn theo dõi công việc liền tắt máy. Phinia cố gắng tự nhủ rằng cô lo cho công việc. Nhưng việc nhanh chóng từ chối vị trí học giả và quyết định trở về đây. Cô cũng không chắc lý do. Có lẽ vì cô nhớ nhà. Dù trong lòng sâu thẳm biết rằng không chỉ có vậy. Mỗi khi nhớ nhà, luôn có khuôn mặt ai đó hiện lên trong suy nghĩ. Nhớ đến khuôn mặt sợ hãi ngày đó. Cô không thể gạt bỏ hình ảnh đó khỏi tâm trí suốt 2 tuần qua. 2 tuần qua là thời gian hoàn tất thủ tục tốt nghiệp và sắp xếp mọi thứ trước khi trở về quê hương. Thật kỳ lạ khi giáo sư nói rằng cô có thể quay lại bất cứ lúc nào. Nhưng việc quay lại không nằm trong suy nghĩ của cô. Phinia chắc chắn rằng giáo sư Nisa sẽ vui mừng khi biết cô quyết định như vậy. Nhân học không phải là ngành mới ở Thái Lan nhưng cũng không có nhiều người quan tâm. Sẽ rất tốt nếu có thêm một chuyên gia trong lĩnh vực này. Suốt thời gian hoàn tất thủ tục tốt nghiệp, tâm trí của Phinia gần như không thể tập trung vào bất cứ điều gì. Cô chỉ muốn nhanh chóng trở về đây. Muốn gặp Bua và nghĩ rằng khi gặp Bua sẽ ngạc nhiên và bắt đầu nói chuyện như cả hai từng làm. Suy nghĩ này khiến nữ tiến sĩ mỉm cười mà không nhận ra. Cô sẽ trả thù Bua vì dám trốn cô để ngủ. Nếu nhắn tin không trả lời thì đến tận nơi cũng được. Nghĩ vậy, cô nhấn ga để tăng tốc thêm một chút. Trong đầu nghĩ đến khuôn mặt đeo kính gọng vuông mà trước đây mỗi lần thấy đều khiến cô quay đi và khó chịu. Nhưng giờ đây mọi thứ đã thay đổi hoàn toàn. Giáo sư phải tự hào về cô. Phinia cảm thấy rằng câu nói đơn giản đó xuất phát từ cảm xúc của Bua và nó khiến cô ấm lòng đến tận đáy tim.